Dạ kính thưa quý vị khán giả, hôm nay tiếp tục tập 2 của nhật ký Sài Gòn ngày 23 tháng 9 năm 2021. Hôm nay Coleman nhà Nga Xoài Chua sẽ thực hiện một chuyến giao hàng ở tại một cái địa điểm mà chắc bà con cô bác rất là thú vị, đó là Cần Giờ. Và trước khi đi Cần Giờ thì hôm nay mình đón thêm một cái vị khách mời rất đặc biệt. Không phải khách mời, một nhân vật rất đặc biệt. Đó là ông bạn già, ông anh già của mình, Sonny Sơn. Rồi ơi, nhìn cái đầu kìa. Rồi đó, 4 tháng rồi chưa, ở nhà chưa có. Con chào ba. Rồi hôm nay cho coi như là sau 4 tháng, sau 116 ngày giờ cho lên sóng luôn. Rồi hôm nay đi Cần Giờ một chuyến này đó, người ta bắt đầu cho mở cửa đi du lịch rồi đó, cho anh Sơn đi du lịch trước. Rồi giờ lên công ty để lên hàng. Dạ, 2 đơn Cần Giờ nữa với thêm đơn là 3. 2 đơn Cần Giờ không ai đi hả? Kỳ vậy? Sao quá không ai đi hả? Sao? Đi Củ Chi thì phải có giấy test, mấy anh đi test mà có đơn nữa không người đi. Cần Giờ có test không ta? Không biết. Củ Chi là phải có giấy test nữa, đi ba là phải có giấy test. Qua quý vị sao? Đúng rồi, Củ Chi là phải có giấy test. Cần Giờ có không ta? Cần Giờ có bắt giấy test không? Qua chừng đi qua một cái không? Cần Giờ cái hỏi anh Phước của ảnh mới Cần Giờ. Của anh mới chiếc Cần Giờ. Đi qua cuối cùng đi về. Mấy đơn vậy? 3 đơn nữa hả? 1 đơn, 2 đơn với 1 đơn trong kia đang phạm là đang thiếu món hàng đi lấy. Có em đi Cần Giờ hả? Ừ. Có giấy test, với lại mình phải khai lại là từ mẫu 7 mình phải qua Cần Giờ. Bữa tụi em là phải khai lại. Khai lại nhưng mà họ có bắt đưa cái giấy xét nghiệm. Dạ có. Ồ, coi chừng chuyến này hôm nay đi về sách sẽ không đi về á. Tại mà nếu xét nghiệm ở nhà, ở địa phương thì xét nghiệm mà thôi, đâu có giấy gì, phải đi ra trung tâm xét nghiệm mới được. Ồ, căng thẳng vậy trời. Là dùng xanh. Không thì dùng xanh thì cũng nhiều dùng xanh đó, ở quận 7 cũng dùng xanh nè, nhưng mà đâu có. Thôi ráng đi hên xui đi. Tại vì xét nghiệm thì thưa bà con bác là xét nghiệm liên tục rồi. Đó, ngày hôm qua cũng mới xét nghiệm ở địa phương mình luôn. Nhưng mà phải xét nghiệm này là muốn có giấy là phải đi ra cái trung tâm bệnh viện á, các cái bệnh viện đang thì xét nghiệm thì cái giấy đó họ mới cấp cái giấy. Rồi mũi thì cũng chích 2 mũi rồi. Ồ vậy lo cái phần khai báo đi đường nè. Rồi cái đơn này để mấy tuần rồi đó. Mấy cái đơn này có mấy con đơn bữa chú nhớ là mấy đứa kêu đi từ hôm nào nó mà không ai đi chứ nè. Tại vì thật ra đó cái shipper những người đi ship á, họ đi cái chỗ nào mà họ có thể đi được nhiều để đi được nhiều đơn. Chứ mà nếu xa quá mà đi có một đơn mà có nhiêu đó tiền thì cái thù lao thấp quá họ không đi cũng được. Đó, như giờ Củ Chi có một đơn vậy thôi mà sao đi. Đó. Nước mắm can hả? Thôi cầu trời đi, hôm nay cho hên thì đi đua đi được. Rồi, thôi xách ra đi. Ý. Rồi lên. Rồi. Như 2 cái đó chung. Rồi, cảm ơn các đồng chí. Xe tải. Ai vậy tải gì? Ông Linh hả?
Đang đi xe tải lấy hàng hả? Dạ. À. Đang có mặt ở chỗ bến phà Bình Khánh này, chuẩn bị đi sang Cần Giờ. Rồi, cũng mới vừa đi qua cái chốt rồi, xong rồi kiểm tra giấy đi đường rồi, tiêm vaccine. Mình thấy xe đậu rất là nhiều, hai xe benny, làn xe tải, bên này làn xe hơi. Rồi, nãy anh công an giao thông anh cũng có nói là bên đây thì không có, cũng cần có cái giấy đi đường, mấy cái giấy đi đường rồi chứng nhận là đã tiêm hai mũi vaccine là có thể đi được, chứ cũng không nhất thiết là phải có cái giấy xét nghiệm. Rồi nghe mừng hết sức luôn đó bà con. Hôm nay phía sau có chở một khách VIP đó, cho nên mình rất lo, sợ ảnh lo 4 tháng là ảnh mới được đi du lịch mà đây mà đi không thành công thì cho anh xách xe không về cũng nguy hiểm lắm. Quá thờ. Phà Bình Khánh cũng lớn quá ha. Lần đầu tiên mình đi qua cái phà Bình Khánh này nha bà con. Giờ mình rất là thích đi mấy cái phà ở miền Tây. Còn đây là phà ở ngoại thành. Mình thích quay mấy cái cảnh phà lắm luôn á. Rồi đây là cái phà Bình Khánh sẽ dẫn từ bên Nhà Bè đi qua bên Cần Giờ. Phà to, dễ sợ to. Có người hướng dẫn nữa luôn. Ôi, vui ghê. Ôi, chen vô. Hẹp quá không chưa? Không vô nổi. Cái chỗ nó hẹp quá là sát sạc luôn rồi bà con ơi. Hết hồn sợ thật á. Đây giờ mình gửi thề cho quay cho bà con bác xem cái cảnh bên sông nước chút xíu nha. Nhìn cho nó dễ chịu chút xíu. Trời ơi bữa giờ đây. Ở trên cầu, trên phà bắt đầu có những cái xe đang chạy xuống. Cái phà này chờ hơi lâu. Phía bên kia có cái cầu rất là dài luôn, mình không biết. Mình chưa đi sang bên cái khu Cần Giờ bao giờ hết, nên là mình cũng đang rất là hiếu kỳ, đang rất tò mò. Dạ, chào bà con cô bác nha. Thì bữa nào đi rảnh thì đi đó, mà là mới đâu giờ cũng đâu có đi được đâu, cũng hạn chế anh. Dạ. Đây mấy anh này chở cái xe tải chở xe Vinamilk. Rồi biết sao. Vui dễ thương gió bà con ơi, trời ơi. Anh em ai cũng muốn đi làm lại hết, khổ ghê. Đó, mấy anh tài xế này. Solo commercial. Chưa đầy 10 phút nữa thì là anh thấy cái phà Bình Khánh đi từ bên Nhà Bè kết nối sang Cần Giờ là khoảng chưa đầy 10 phút nữa bà con, nhanh lắm. Mặc dù là cái lòng sông đây rất là rộng. Rồi mình chuẩn bị di chuyển sang bên địa phận huyện Cần Giờ.
Như quý vị các bạn cũng biết là vừa rồi cũng có thông tin là đã mở cửa để tiếp khách du lịch. Đoàn khách du lịch đầu tiên đến Cần Giờ. Và cái đoàn khách này là đầu tiên là các đội ngũ y bác sĩ nè, tuyến đầu nè. Đó. Đi nghỉ dưỡng. Qua cầu mấy cái phà lớn quá. Bà con cô bác đang trên đường, trời ơi đẹp quá mà nhìn. Lần đầu tiên đến Cần Giờ thật sự rất là ấn tượng luôn á, nó giống như một cái khu sinh thái rất là khác luôn. Đây à? Đó, mảng xanh coi như là mênh mông luôn. Hồi nãy cả đoàn mình dừng lại ngay chỗ đổ xăng, trời ơi gió mát phần phật đã dễ sợ. Hèn chi bữa trước mình nghe nói là sẽ có mở tour du lịch Cần Giờ, mình nói của Cần Giờ có gì đâu du lịch trời. Giờ mình qua đây mình thấy là đây là du lịch sinh thái nè. Đấy, đẹp chưa bà con ơi. Mình chạy chậm chậm mình coi bà con coi nha. Ôi, đẹp quá, giống như trong cảnh trong tranh. Đường gì? Đường sát, đường này đường gì? Tới đông vậy đúng đường này rồi. Coi xe phía sau, cứ đi ngã ba mà chỉ cái là chết tao luôn. Rồi. Khu này còn mới. Chắc là mà Google Maps chưa tìm tới được nơi đây luôn. Ôi ôi vô đẹp chưa? Cần có những cái khu sinh thái mà giáp thành phố, ven thành phố này, các vùng ven như vậy nó giúp cho đây là có thể nói đây là lá phổi xanh của thành phố Hồ Chí Minh đó. Rất cần những cái khu như thế này. Nhà cửa rồi rất ít nha, đó cư dân mình thấy cũng còn rất ít luôn, đẹp quá. Dạ em chào chị. Cầm đi nha, tôi quay. Dạ. Ủa chứ không phải, đường kia là thẳng lên nữa hả? Không, chứ đi đường trên đây ta cho vô, tại cái này không ai chốt á, không ai. Trời ơi. Còn cái kia là cho vô chứ cho vô. Cái kia là đi đường nào ta? Chứ sẽ thẳng lên đây nè, có đây không có chốt xanh mà có người canh. Ý là chú thiết yếu người ta cho qua bình thường. Cổng chính ở ngoài là tao cho chú vô. Ủa đại liệt sĩ đây mà, đại liệt sĩ đây. Thì liệt sĩ đường này xuống nhà con, đường kia cũng xuống nữa, cái kia. Đường kia không biết. Trời ơi thôi phiền quá thôi. Ý là mốt không biết. Biết mốt thì đi đường kia. Mốt kia hết dịch là chứ đường này là khỏe. Dạ cảm ơn chị. Dạ. Chắc nâng lên vậy thôi. Được không chị? Được. Rồi, trời phiền chị nha. Trời ơi. Rồi đây mát quá hả? Ủa chị trung tâm huyện nằm đâu? Chạy thẳng xuống Cần Thạnh phải không chị? Dạ. Cái này là Cần Thạnh đúng không? Dạ dưới là Cần Thạnh đây. 45 phút nữa mới tới hả? Dạ. Chắc mốt mở cái siêu thị đây quá cho bà con ra mua cho dễ. Mốt con biết con lấy nạn bán này, con cũng bán mấy ý mỹ phẩm bán thiết yếu nữa mà. Vậy hả? Hôm nay dịch này 3 tháng nay rồi. Bán cho khu phố phải không? Vậy có gì gọi Nga đi là mình hợp tác đại lý nha. Được mà, tối nay bán mấy này bán được. Nước mắm nước tương rồi gói nhiều lắm. Tại hết dịch đi rồi em sẽ liên hệ với chị. Rồi, dạ, okay. Dạ, cái số nãy em vừa gọi chị á. Dạ em tên Nga nha chị. Dạ cái gì em liên hệ với chị rồi. Dạ. Rồi cái số này bỏ bán được, bán cái này lên thì dễ. Đúng rồi chứ Dạ, bây giờ đúng ở đây rồi. mà bà con đi mua cũng hơi cực á. Dạ. Rồi, Đây nha. Dạ em cảm ơn chị nhiều. Dạ. Dạ.
Kính thưa quý vị khán giả, đang trong cái tranh thủ đi giao hàng ở tại Cần Giờ, mình thấy cảnh đẹp quá. Ở đây mình thấy bà con thấy là các cái mảng xanh rất là mênh mông luôn, đúng nghĩa là cái khu sinh quyển, sinh thái sinh quyển Cần Giờ, như là mình cũng được công nhận của thế giới luôn đó. Mênh mông lắm, đã thích, dễ sợ, không khí ở đây nó trong lành. Đi dọc đường hai bên đường thì mình thấy có rất nhiều cái trại nuôi tôm nè, nuôi tôm, nuôi cua, nuôi cá. Cũng tranh thủ nhảy xuống cái đây qua để ghi hình lại cho bà con cô bác thấy. Vô cùng dễ chịu. Đìa tôm. Thôi bây giờ mình đang đi qua cầu Vàm Sát nè, đây thuộc địa phận xã Lý Nhơn. Ủa, sông Bắc Ngang này sông Xà Rạp á, phải không? Đây cầu Vàm Sát đẹp, cũng đẹp ghê. Cầu có vẻ cũ kỹ mà rất là kiên cố, rất đẹp. Thu nhiêu tiền? Trạm y tế xã Lý Nhơn, trời xa quá. Đến bàn hả? Dạ, đến bàn em. Ok. Dạ, 1.080.000. Trời ơi, có bánh tráng trộn nữa. Vuông hành vuông tỏi nè. Có dầu ăn nữa đó, quá trời luôn. Trời ơi, trong đây như vậy mà nếu mà người ta khách mua hàng sao ta? Dạ, không có một cái siêu thị nào trong đây luôn ha? Dạ không có. Chợ hả? Anh có nhu cầu xây dựng ở đây không? Ở đây muốn đi mua là phải xa lắm, phải đi vòng hoặc là đi đường đò ở đây nè. Là mà ra chỗ nào trung tâm? Nếu mà đi đường đò là qua bên khu Hiệp Phước á, rồi mình mới đi vòng lên được Nhà Bè. Trung tâm huyện hả? Trung tâm huyện là anh phải chạy xuống mấy chục cây. 20 cây xong rồi chạy phải. Là xuống Cần Thạnh nữa hả? Dạ đúng rồi. 30 cây nữa. Thì chỗ đó mới có rồi. Trời ơi. Có siêu thị với lại này kia nọ nhiều. Ồ, vậy bà con này tao mỗi lần mua đồ cực quá hả? Thường thường mình ở đây nếu mua ở đây chỉ chợ thôi. Ra chợ thôi. Dạ. Ồ. Chị cho em gửi trong đây có cái hóa đơn. Dạ rồi, em cảm ơn ạ. Ồ, trả tiền rồi hả? Dạ rồi. Ok rồi. Rồi cảm ơn nha. Chào anh em. Dạ kính thưa quý khán giả. Trời ơi, cái hơi là gió biển. Phía bên tay trái của comment đó chính là sông Xà Rạp. Đây là một cái sông này nó lớn, cảm giác nó giống như là biển vậy đó. Thật ra là cũng đúng rồi, vì con sông này nó sẽ đi đổ ra cửa biển. Phía bên đây là thuộc địa phận của Cần Duộc, thì phía bên kia nó là thuộc địa phận của Tiền Giang. Thôi mình tranh thủ nhảy xuống xe chút xíu để hít thở không khí rồi con ơi. Thèm cái không khí của thiên nhiên, không khí của tự do. Đã quá. Dạ. Cần Giờ tuyệt vời quá, lần đầu tiên mình đến đây cái cảm giác mình rất là thích. Hy vọng có duyên sẽ đến Cần Giờ giới thiệu thêm cái ở đây cũng rất là gần với cái khu du lịch Vàm Sát này. Đó thì như bà con bác cũng biết là cái chiến công rừng Sát là một trong những cái chiến công, một trong những cái thành tựu quân sự mà có thể nói là chấn động địa cầu. Thầy trò mình đang chuẩn bị giao cái đơn cuối cùng. Hôm nay đi 3 đơn có 6 tiếng đồng hồ à. Và anh chị không có shipper nào dám nhận ít nhận đơn Cần Giờ là đúng.
đường xá đây đẹp kinh khủng, trên đường không thấy chiếc xe nào luôn. Nãy giờ có đúng chiếc xe tải trước mặt mình, ngoài ra không thấy chiếc xe nào. Em chào chị ạ. Rồi, đơn hàng cuối cùng. Wow. Cái nào Dạ vậy? không, cái này. 2 cái hả? Đúng rồi, cái này. Rồi, từ có gì trà nữa? gừng, bánh tráng, mật ong, tương ớt, cà phê đen đá. Dạ, Con đúng gói rồi. hả? Con gói. Dạ, có gói này thôi ạ. Rồi ok. Dạ đây em cảm ơn chị nhiều. Dạ, số đây nó nhảy quá, tìm hơi khó. Dạ, em cảm ơn chị. Dạ, À, cảm có ơn thối chị không ta? nha. Dạ, em cảm ơn chị nhiều. Rồi cái số đây nó hơi lạ ha. Rồi dạ. Dạ, Rồi ra tới biển luôn. Dạ rồi, xin chào tạm biệt quý bà con cô bác. Ở đây ra tới đầu biển luôn rồi. Đáng lẽ phải nhảy xuống thay đồ xuống tắm biển. Nga tắm biển không? Giờ em muốn mua một con bạch tuộc nhiều chân. Muốn mua cơ người tụi nhiều chân. Dạ rồi, dạ, xin chào tạm biệt bà con cô bác nha. Hôm nay là một cái tiếp tục một ngày nhật ký giao hàng cùng Colorman. Dạ, và đây là cái nơi lần đầu tiên mình đến huyện Cần Giờ. Rất nhiều điều thú vị đang hứa hẹn chờ đón tất cả các bạn yêu thích sinh thái, yêu thích môi trường. Dạ. Nên đến đây một lần. Hy vọng mau hết dịch để bà con ta đến tham quan nha. Xin chào tạm biệt bà con bác. Xin chào Cần Giờ. Dạ.